Bầu cử ở Việt Nam Cộng Hòa, nhất là cuộc trưng cầu dân Ý phế truất Bảo Đại, lập nền Cộng Hòa và đưa Ngô Đình Diệm lên chức Tổng thống. Theo mô tả của báo chí đương đại hiện nay, có thể tổng hợp trong vài từ như giả hiệu, giật dây, trắng trợn, mưu hèn kế bẩn. Và thật đáng tiếc phải nói, góc nhìn thế này không phải chỉ được chính quyền Cộng sản xây dựng và củng cố, mà kể cả nếu tham khảo nhiều tư liệu sử nước ngoài, thì bạn đọc cũng sẽ tìm thấy những luận điểm tương tự. Video này thuộc dự án 1975, một nỗ lực của Luật Khoa nhân kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh nhằm kể lại những câu chuyện của một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử Việt Nam. Dự án bao gồm các bài viết tái hiện bối cảnh năm 1975, loạt phân tích chuyên sâu về Việt Nam Cộng Hòa, cùng những video lý giải các câu hỏi còn nhiều tranh cãi xoay quanh chủ đề này. Trong bối cảnh một phần lịch sử vẫn còn bị che mờ, chúng tôi tin rằng việc ghi chép và nghiên cứu một cách độc lập là điều cần thiết để sự thật được soi dọi từ nhiều góc nhìn khác nhau. Nếu bạn cũng tin vào điều đó, hãy theo dõi và ủng hộ dự án 1975. Sự đồng hành của bạn sẽ góp phần hình thành một cộng đồng những người cùng nhau làm sáng tỏ quá khứ. Bản thân Quốc trưởng Bảo Đại của quốc gia Việt Nam cũng đã phủ nhận và phê phán nặng nề kết quả của cuộc trưng cầu dân Ý đột ngột mà Thủ tướng Ngô Đình Diệm sắp đặt. Trong một bài báo ở trang nhất của tờ The New York Times hồi năm 1955, Bảo Đại khi đang ở Pháp đã ra lệnh bãi nhiệm chức vụ Thủ tướng của Ngô Đình Diệm, song vị Thủ tướng vẫn tiếp tục công việc quản trị quốc gia của mình và tổ chức cuộc trưng cầu dân Ý như dự kiến. Hay trong một số tài liệu nghiên cứu uy tín, các sử gia có vẻ cũng rất hoài nghi con số 98,7% số phiếu ủng hộ Ngô Đình Diệm lên làm Tổng thống nhà nước Cộng hòa mới và tước bỏ chức vụ quốc trưởng của Bảo Đại. Với sự có mặt của các cảnh binh áo trắng khắp những bốt bỏ phiếu, cộng với các chiến dịch tuyên truyền một chiều và mạnh mẽ, được tài trợ bởi nguồn lực tài chính do chính ông Diệm nắm quyền chi trả, kết quả bầu cử cao ngất ngưỡng được cho là đáng xấu hổ với tất cả các bên liên đới. Ông Ngô Đình Diệm hiển nhiên không thấy vậy. Cú phốt thiên thu này khiến cho một người đọc, một cá nhân khi tiếp xúc với lịch sử Việt Nam Cộng Hòa, nhẹ nhàng nhất thì có thái độ dè dặt về tính minh bạch và đáng tin cậy của cuộc bầu cử này, cũng như các cuộc bầu cử về sau. Còn nặng nề hơn thì phủ nhận sạch trơn bất kỳ lý giải dân chủ nào cho sự tồn tại của chính quyền Sài Gòn. Chính quyền Cộng sản gọi họ là ngụy quyền cũng từ lý do ấy mà ra. Tổng hợp thông tin từ các nguồn, người viết cho rằng bối cảnh bầu cử trong cuộc trưng cầu dân Ý ngày 23 tháng 10 năm 1955 do chính quyền Ngô Đình Diệm thực hiện có lẽ sẽ gần nhất với cách mà Quốc sử vụ Hoa Kỳ mô tả. Cuộc trưng cầu có thiên vị và thậm chí là định hướng tuyên truyền một cách lộ liễu, nhưng điều này không đồng nghĩa với việc kết quả bầu cử bị thao túng bằng các động tác như thay đổi số phiếu, cưỡng ép bỏ phiếu hay các hành vi sử dụng vũ lực tương tự. Theo Quốc sử vụ Hoa Kỳ, trước cuộc trưng cầu, đường phố Sài Gòn và các thành phố, thị trấn lớn nhỏ tràn ngập các sản phẩm tuyên truyền với mục tiêu phản diện hóa Bảo Đại, Cộng sản và người Pháp hết mức có thể. Các xe phát hành vần vũ đường phố với những kịch bản chê bai và chỉ trích Bảo Đại. Hàng triệu tờ rơi, poster và banner được phát dán khắp mọi nẻo với nội dung từ ca ngợi nhà cách mạng vĩ đại Ngô Đình Diệm cho đến chống Cộng, chống Hiệp định Geneva và chống Pháp. Những con rối mang hình ảnh Bảo Đại cầm tiền chạy trốn khỏi Việt Nam cũng được dừng lên. Quốc sử vụ cũng thừa nhận 3 điều quan trọng. Chính phủ Diệm thật sự quan tâm đến con số người đi bầu với rất nhiều biện pháp, từ gửi các nhóm tuyên truyền đến từng nhà dân, tổ chức các cuộc họp làng xã nơi xa để giải thích khái niệm trưng cầu dân Ý và hiển nhiên vì sao nên bỏ phiếu ủng hộ ông Diệm. Giờ đến việc các nhóm học sinh, hướng đạo sinh được vận động dậy sớm đến từng nhà, gõ cửa, nhắc nhở đi bỏ phiếu, hay tổ chức các chuyến chiếu phim, lưu diễn để giải thích quy trình bầu cử và cách thức bỏ phiếu. Trong quá trình diễn ra hoạt động bỏ phiếu, tài liệu của Quốc sử vụ và các đại diện đến từ Anh, Pháp hay Úc đều nhất trí rằng không có bằng chứng cho thấy các hành vi gian dối hay xâm phạm bí mật bầu cử. Quy trình bầu cử được thực hiện đúng như quy định mà Hội đồng bầu cử đặt ra. Bản thân Ngô Đình Diệm không phải là không có nền tảng chính trị được ủng hộ ở miền Nam Việt Nam. Hầu hết các đảng phái chính trị có tiếng nói
bao gồm cả các đảng phái tôn giáo, đang rất mạnh thời kỳ này, trực thuộc đạo Cao Đài và Hòa Hảo với hàng triệu giáo dân, đều có chân trong hội đồng bầu cử tại miền Nam Việt Nam. Nhiều chuyên gia cho rằng con số 98% cử tri đi bầu là rất khó lý giải, cân nhắc các yếu tố về đường xá, trường trạm và việc một số tổ chức hoạt động mật của Việt Minh kêu gọi tẩy chay, và rằng hoạt động thống kê của chính quyền dân sự mới còn rất non nớt, thiếu kinh nghiệm. Tuy vậy, họ cũng nhận định rằng việc ông Diệm giành được sự ủng hộ gần như tuyệt đối, tức là 5,7 triệu phiếu so với 63.000 phiếu của Bảo Đại, không phải là bất khả thi. Gần như không có hoạt động ủng hộ Bảo Đại nào diễn ra hay được phép diễn ra, và rất nhiều người dân miền Nam Việt Nam đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc loại bỏ một ông vua dân chơi khỏi nền chính trị rệu rã nơi đây. Ngô Đình Diệm rõ ràng vẫn là một nhà dân tộc chủ nghĩa còn đang được yêu thích, và có thể sự yêu thích này sẽ thay đổi chỉ vài năm sau đó. Nhiều tác giả dù phê phán cuộc trưng cầu dân Ý mà ông Diệm và phe thân Diệm đề ra, cũng cùng lúc thừa nhận rằng bản thân kết quả bầu cử hình thành nên nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ở miền Bắc vào ngày 26 tháng Giêng năm 1946 cũng không khá khẩm là mấy. Giáo sư Robert Sigliano của Đại học Michigan, dù không bênh vực cuộc trưng cầu dân Ý một chiều của Ngô Đình Diệm, khẳng định rằng đây không phải là lần đầu tiên người Việt Nam phải đối mặt với kiểu bầu cử dân chủ hờ như thế này. Ông ghi nhận trong cuộc tổng tuyển cử năm 1946, lực lượng vũ trang của Việt Minh gần như kiểm soát hoàn toàn quá trình vận động cũng như tiến trình bầu cử. Tất cả các ứng cử viên được đề cử đều phải có cái gật đầu trước của Việt Minh. Trong khi đó, sự cạnh tranh giữa các ứng viên gần như không tồn tại, và các khu vực đôi khi chỉ có một ứng viên đại diện. Chỉ có ở Hà Nội mới có tới 77 ứng cử viên cho 6 ghế. Ông cũng chỉ ra một thỏa hiệp quan trọng mà nhiều người hay nhắc đến khi nói về cuộc tổng tuyển cử, song lại ít khi thắc mắc về tính hợp lý của nó trong một cuộc bầu cử dân chủ. Thỏa thuận chia ghế giữa Việt Minh và Việt Quốc, tức là Việt Nam Quốc dân Đảng, và Việt Cách, tức là Việt Nam Cách mạng Đồng minh hội. Câu hỏi đặt ra là nếu kết quả của cuộc tuyển cử không được quán triệt từ trước, cả ba đảng phái lấy gì để chia ghế? Nói cách khác, cuộc tổng tuyển cử thật ra cũng mang bản chất dàn xếp chính trị mà thôi. Quan điểm này được giáo sư Jessica Chapman, tiến sĩ đến từ Đại học California, chia sẻ một phần trong tác phẩm sử Culture of Resistance, Ngô Đình Diệm, The United States in the 1950s Southern. Bà dẫn lời nhiều nhà báo, tạp chí và phe phái không có cảm tình hay chống chủ nghĩa cộng sản tại miền Nam Việt Nam, như nhà báo Nghiêm Thị Xuân hay tạp chí Thời Luận, tạp chí Lúa Sống, để liệt kê nhiều phương pháp mà các nhóm vũ trang Việt Minh đã gây ảnh hưởng đến cuộc bầu cử năm 1946. Chúng bao gồm việc các toán lính Việt Minh đến từng nhà cử tri ra lệnh họ phải bầu cho đúng đại biểu của Việt Minh, hay nhắc nhở họ không được làm những điều khiến phiếu bầu vô hiệu trong trường hợp chỉ có một ứng cử viên của đảng này. Hay sáng hôm đi bầu, các toán vũ trang cũng đứng trực chờ ở bốt bỏ phiếu để kiểm tra và quan sát việc khoanh phiếu bầu, đếm phiếu bầu. Bà từ đó đi đến kết luận, một bộ phận không nhỏ tại miền Nam Việt Nam tin rằng không có bất kỳ chính phủ quốc gia nào hay bất kỳ một công dân tự do nào lại có thể chấp nhận một cuộc bầu cử vô nghĩa như thế. Hiển nhiên, sẽ có bạn đọc phủ nhận tính xác thực của những thông tin nói trên. Song nếu đối chiếu với thái độ và cách hành xử của phe Việt Minh ngay sau năm 1945 mà Luật Khoa đã có dịp đề cập, mà đặc biệt là hoạt động khủng bố, ám sát các phe phái khác, từ nhóm thủ cựu của gia đình họ Ngô cho đến các lãnh tụ tôn giáo như Huỳnh Phú Sổ hay các lãnh đạo của phe Marxist theo chủ nghĩa Trotsky như Tạ Thu Thâu, Huỳnh Thái Thông, Trần Văn Thạch, Trần Đình Minh, không quá khó để tưởng tượng ra cảnh giám sát và áp đặt kết quả bầu cử do nhóm Việt Minh thực hiện. Tranh cãi về tính chính danh và tính dân chủ giữa cuộc tổng tuyển cử năm 1946 với cuộc trưng cầu dân Ý năm 1955, vì vậy có vẻ là một trận chiến kẻ tám lạng, người nửa cân, hay nói thẳng ra là ông ăn chả, bà ăn nem. Bên ủng hộ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thì ca ngợi cuộc tổng tuyển cử của họ là hợp ý dân, là chính danh dân chủ, thì bên ủng hộ chính quyền Việt Nam Cộng Hòa cũng có thể làm điều tương tự. Vậy nếu ta cho rằng chính phủ Diệm lập ra là không có tính chính danh, là không tính, là xé nháp làm lại, liệu nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa có nên bị xem là như thế hay không? Đến đây, cần khẳng định lại những luận điểm phía trên không nhằm biện minh cho cuộc trưng cầu dân Ý của ông Diệm là trong sạch, văn minh hay hoàn toàn dân chủ. Song bài viết này cũng muốn khẳng định rằng
Ông Diệm và các biện pháp của ông này trong cuộc trưng cầu dân Ý năm 1955 không tệ hơn so với Việt Minh. Video này thuộc dự án 1975 là một nỗ lực mới của Luật Khoa Tạp chí nhân kỷ niệm 50 năm ngày kết thúc chiến tranh và để kể lại những cái câu chuyện lịch sử còn chưa được tỏ tường trong một cái giai đoạn đầy biến động này trong lịch sử Việt Nam. Nhân đây chúng tôi cũng xin giới thiệu với các bạn về Quỹ Nghiên cứu Việt Nam Cộng Hòa, là một quỹ mà chúng tôi đã lập ra từ nhiều năm nay và đã nhận được nhiều khoản đóng góp từ các bạn. Và nhờ những khoản đóng góp đó mà chúng tôi có thể trả nhận bút cho các tác giả, cũng như tìm kiếm và số hóa những tư liệu lịch sử rất là giá trị và được dùng để kể lại những cái câu chuyện lịch sử còn chưa được kể về cái giai đoạn lịch sử này. Nếu các bạn thấy những gì chúng tôi đang làm là có ý nghĩa, hãy đồng hành cùng chúng tôi. Sự ủng hộ của các bạn sẽ giúp chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung trung thực, độc lập và sâu sắc. Xin cảm ơn các bạn.